hưởng hoàn hảo vẻ đẹp trẻ trung của Đông Kiệt. Đông Kiệt từng là ánh trăng trắng trong lòng vô số người, và vẻ đẹp tinh tế của cô đã được con trai thừa hưởng một cách hoàn hảo. Mỗi lần nhìn ảnh của cậu bé, tôi không khỏi trầm trồ trước sức mạnh của gen di truyền, sao chép hoàn hảo những phẩm chất quan trọng nhất của Đông Kiệt. Con của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cũng khơi gợi trí tưởng tượng vô tận. Vẻ ngoài độc đáo và ngày càng quyến rũ của Triệu Lệ Dĩnh kết hợp với phong thái tinh tế trước đây của Phùng Thiệu Phong tạo nên một thỏi nam châm hút nhan sắc tự nhiên. Với sự kết hợp của những gen đẹp, con của họ khó lòng không đẹp. Cặp đôi Trần Yến Tây và Trần Tiêu đều sở hữu vẻ đẹp không thể phủ nhận. Mặc dù vai diễn tiểu long nữ của Trần Yến Tây gây tranh cãi, nhưng khí chất ngọt ngào của cô vẫn luôn mạnh mẽ. Trang phục cổ trang của Trần Tiêu cũng thu hút nhiều người. Hai vẻ đẹp hoàn toàn khác biệt hội tụ trong họ, định mệnh đảm bảo rằng con cái của họ cũng sẽ sở hữu sức hút độc đáo. Người được mong chờ nhất chắc chắn là con gái của Cao Nguyên Nguyên và Triệu Diêm Đình. Vẻ đẹp của Cao Nguyên Nguyên là vẻ đẹp của một nữ thần quốc gia, khí chất dịu dàng và thanh lịch của cô ấy không thể nào quên. Kết hợp với gen thanh tú của Triệu Diêm Đình, vẻ ngoài của tiểu công chúa này gần như không thể đoán trước được. Cuối cùng, khi cả cha và mẹ đều sở hữu những thuộc tính thể chất vượt trội, con cái quả thực có nhiều khả năng nổi bật hơn. Các đường nét trên khuôn mặt, tỷ lệ mắt mũi và kết cấu da đều phần lớn được thừa hưởng từ gen của cha mẹ. Tuy nhiên, gen chỉ cung cấp một điểm khởi đầu tốt, sự phát triển tiếp theo đòi hỏi